Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mọt Game. Deathloop là tựa game hành động nhập vai mới toanh vừa lên kệ. Có rất nhiều đánh giá tích cực về tựa game này và Mọt tôi cũng có bài đánh giá trên website. Tuy nhiên, trong video ngày hôm nay, chúng ta không nói về gameplay mà hãy cùng tìm hiểu cốt truyện của Deathloop, thứ khiến game nhận được nhiều lời khen ngợi nhất. Cùng bắt đầu thôi nào. Fall for the same old shit. Just once, please. Can you try your hardest to make this interesting? Whoa. What the fuck is this? Carnices. You're gonna give me that attitude? You know, I usually make it easy for you, you ungrateful prick. But Words to make a simple point. I kill every visionary in one day, I break the loop. Period. Host card. Understand? Okay. I'm gonna drop you now. Wait, no, wait. No! Deathloop là cái tên khá thú vị bởi ngay thời điểm ban đầu khi nghe mô tả về trò chơi thì Mọt tôi cứ nghĩ đây là một con game roguelike pha trộn với trào lưu time loop đã quá đổi lạm phát thời gian gần đây. Nhưng có vẻ tôi đã làm to. Game có một câu chuyện khá thú vị, đó là việc nhân vật chính cứ lặp lại mãi một ngày một cách bất tận. Điều đó có nghĩa là những người sống trong đó có cuộc sống vĩnh hằng. Một điều tuyệt vời như thế tại sao lại khiến nhân vật chính của chúng ta lại muốn phá bỏ nó? Hãy cùng tìm hiểu diễn biến cuộc nổi loạn bất chợt này để biết tại sao Mọt tôi đánh giá tốt về cốt truyện của game này nha. Lưu ý, video này chỉ làm về cốt truyện game. Nếu bạn muốn xem đánh giá game về gameplay, đồ họa, lối chơi, hãy tham khảo link bài viết của Mọt ở phần mô tả. Cốt truyện ở dưới đây là cách chơi của Mọt tôi với một chuỗi lựa chọn riêng. Hãy chia sẻ cách của bạn ở bình luận bên dưới. Cốt truyện Deathloop, một ngày bất tận như ngàn năm. Câu chuyện của Deathloop bắt đầu bằng bầu không khí nghẹt thở. Một gã đàn ông đang giằng co với cô gái trẻ. Cô gái đang chiếm thế thượng phong, còn anh thì luôn miệng nói mình không biết và van xin để được giải thích. Không để gã nói thêm một lời, cô gái lạnh lùng đâm một nhát chí mạng. Người đàn ông mất dần ý thức và chìm vào bóng tối. Thế nhưng anh ta không chết. Người đàn ông choàng tỉnh và nhận ra mình đang nằm trên bãi biển trong tình trạng vật vờ như vừa trải qua cơn phê pha vào tối hôm trước. Loạng choạng đi vào khu vực bờ, anh ta nhận được điện đàm của Juliana. Cô gái trẻ đã lạnh lùng xiên anh trong cuộc ẩu đả trước. Có vẻ như sự việc vừa rồi không phải là giấc mơ mà anh bị giết thật. Chỉ lạ lùng là sau đó anh tỉnh lại trên bãi biển chứ không chết. Và kỳ lạ hơn nữa là anh không thể nhớ nổi chuyện gì, ngay cả tên mình. Chuyện quái gì đang diễn ra vậy? Anh lần mò vào khu đường hầm dẫn đến đất liền. Sau khi định thần, anh nhận ra mình tên Kurt Van và có một căn hộ trong hòn đảo. Tuy nhiên, Kurt không biết mật mã mở cửa lớn dẫn ra hệ thống hầm chính, mặc dù cả tiềm thức và cô gái Juliana hôm qua đều khăng khăng rằng anh biết mật mã. Kurt lần mò đến nơi cô gái hẹn gặp thì bị cô ta khống chế bằng thiết bị Slap rồi bỏ đi. Đột nhiên lúc này, một giọng nói vang lên bảo anh nhảy xuống vực sẽ tìm được câu trả lời. Anh chàng nghe theo, lao qua cửa kính rơi xuống nhưng được một ai đó kéo lại, đó chính là Kurt. Bản thể khác này cũng hé lộ rằng Kurt mở cửa được viết phía sau tấm thiệp để trong hầm, đó chính là mảnh giấy kẹp trong thiết bị hack mà anh vứt đi lúc đầu. Đúng lúc này, Juliana phát hiện hai Kurt đang cứu nhau nên xuất hiện bắn chết Kurt bản thể khiến Kurt nhân vật chính rơi xuống vực chết. Anh lại tiếp tục tỉnh dậy trên bãi biển, nhưng lần này anh biết phải tìm mật mã ở đâu. Trên tấm thiệp không chỉ ghi mật mã mà còn ghi địa chỉ căn hộ của anh trong khu vực Updam, phía trong đảo. Đường đến căn hộ trở nên khó khăn hơn khi Juliana phát loa trên toàn đảo thông báo Kurt đã phản bội nên mọi người có thể tìm giết anh ta thoải mái. Anh phải lẫn trốn một mình mò đường đến căn hộ của mình để tìm câu trả lời. Trong đầu anh ta chỉ có một mục tiêu là phá vỡ vòng lặp thời gian đang được áp dụng trên đảo này. Thậm chí anh cũng không biết tại sao mình lại muốn phá vỡ nó. Vào được căn hộ của mình, Kurt lục máy tính và nhận ra mình vừa bị quản trị viên khóa tài khoản và đuổi khỏi nhóm chat chung trên đảo. Kurt cũng tìm thấy một bức ảnh vẽ một phụ nữ được dán trên màn hình máy tính, phía sau ghi tên của cô ta là Layla. Có vẻ đây là bạn gái của Kurt, nhưng anh ta không nhớ bất kỳ điều gì về cô ấy. Qua các tư liệu tin nhắn còn lại trên máy tính, Kurt biết rằng trung tâm điều khiển vòng lặp được đặt ở khu vực The Complex và anh cần phải đến đó. Tại đây, anh tìm được manh mối cho thấy trong két sắt tại căn hộ của anh có tài liệu tên LPP liên quan đến việc phá hủy vòng lặp này, kèm theo đó là mật mã mở két sắt.
Scott quay về căn hộ của mình và dùng mật mã mở két, từ đây hé lộ thông tin về những điều đang diễn ra. Tài liệu LPP thực chất là một quy trình ứng phó khi có kẻ muốn phá vòng lặp và Scott chính xác đang ở trong một vòng lặp bất tận. Theo đó, vòng lặp sẽ bị phá nếu tất cả 8 nhân vật chủ chốt, gọi là Visionaries, bị giết trong cùng một ngày. Chính vì vậy, khi phát hiện có kẻ muốn phá vòng lặp thì tất cả các Visionaries phải được bảo vệ bởi các thuộc cấp là các Eternalists và tuyệt đối không được gặp nhau để tránh bị ám sát. Chỉ cần ít nhất một Visionary sống sót vượt qua thời điểm nửa đêm để bắt đầu một vòng lặp mới thì tất cả sẽ sống lại khi thời gian được tái khởi động về đầu ngày. Người viết ra quy trình này không ai khác chính là Kurt Van, với chức vụ trưởng ban an ninh của đảo Black Reef. Good thing I'm one stubborn motherfucker. Hệ thống đường hầm dẫn qua các khu vực trên đảo cũng thuộc quyền quản lý của Kurt. Chính vì vậy, chỉ có mình anh mới biết mật mã mở cửa và cũng không có ai được vào bên trong trừ Kurt. Từ manh mối này, Kurt bắt đầu kế hoạch của mình. Anh sẽ dùng vòng lặp để dần dần tìm ra điểm yếu của từng Visionaries, rồi từ đó tìm cách hữu hiệu nhất để hạ thủ tất cả 8 nhân vật chủ chốt này trong một vòng lặp duy nhất. Lịch sử Black Reef và vòng lặp. Để hiểu rõ hơn về những diễn biến cốt truyện, chúng ta cần tìm hiểu về vòng lặp và hòn đảo Black Reef. Black Reef vốn là một hòn đảo cô lập của dân đánh cá. Đến năm 1931, nó được khai phá và biết đến. Trên đảo này có một hiện tượng dị biến về không thời gian gọi là anomaly. Chính sự nhiễu động này đã tạo ra những sự kiện khó hiểu liên quan đến dòng thời gian. Nhiều năm sau đó, khoảng thập kỷ 50 của thế kỷ 20, thì quân đội đã đặt căn cứ tại đây và bắt đầu nghiên cứu về anomaly với dự án Operation Horizon. Tuy nhiên, đến thập kỷ 60, quân đội đã đóng Operation Horizon rồi rút khỏi đảo. Một nhóm nhà khoa học đã mua lại hòn đảo và tiến hành nghiên cứu anomaly với tên dự án là Eon Program. Họ đã dựng lên vòng lặp một ngày này từ năm 1963, rồi từ đó nghiên cứu mọi thứ bên trong vòng lặp thời gian này. Các Visionaries chính là nhóm sáng lập lên Eon Program, bao gồm các nhà đầu tư, các nhà khoa học và những người nắm vị trí vận hành chủ chốt cho dự án này như Kurt làm an ninh, Juliana làm lưu trữ dữ liệu. Đảo Black Reef chia làm 4 khu vực lớn bao gồm The Complex, Fristed Rock, Cars Bay và Updam là nơi các Visionaries chia nhau lãnh địa. Giữa đảo là một công trình tròn khổng lồ như một đu quay, chính là cỗ máy tạo nên và vận hành các vòng lặp trên đảo. Và rồi, giờ chúng ta hãy quay trở lại với câu chuyện của Kurt Van với kế hoạch tiêu diệt từng Visionaries để kết thúc vòng lặp này nha. Kế hoạch ám sát điên cuồng. Để tiêu diệt tất cả các Visionaries cùng một lúc không phải là điều dễ dàng khi bọn họ đều là những kẻ có kỹ năng, trí tuệ và nhất là Kurt Van không hề nhớ chút gì trong quá khứ. Anh đã lợi dụng lợi thế của vòng lặp để tìm điểm yếu của từng Visionaries cũng như chuẩn bị cho kế hoạch lớn, bắt đầu với Alexis Dorsey. Alexis Dorsey, con sói tuyệt tùng. Gã nhà giàu Alexis Dorsey tự đặt biệt danh của mình là con sói đầu đàn. Đây là một trong những tài phiệt đã tài trợ cho dự án Eon Program và là một tay thích tiệc tùng chơi bời. Mỗi cuối ngày, Alexis sẽ tổ chức một bữa tiệc linh đình tại dinh thự của mình. Những người tham gia phải được mời và mang một mặt nạ hình con sói như tiệc hóa trang. Điều này khiến việc tìm ra hắn không khó, nhưng ám sát thì lại khác. Vì hắn cũng mang mặt nạ nên gần như không thể tìm ra trong đám đông dự tiệc. Tuy nhiên, khi lục lọi thông tin trong nhà của gã này, Kurt tìm thấy một gợi ý là hắn sẽ bước ra nhảy nếu DJ chơi đúng bài nhạc mà hắn thích. Vậy là mục tiêu thứ nhất đã có cách xử lý. Kurt chỉ việc tìm ra cách đánh bài nhạc đó rồi nhập vào máy chỉnh nhạc là có thể dụ hắn lộ diện dễ dàng. Anh tiếp tục tìm hiểu thông tin về những Visionaries tiếp theo. Charlie Montague và Fia Ziborowska, trai kỹ thuật, gái nghệ sĩ. Fia are being naughty. Flouting the protocol for a little fun. If I get in on the action, I can take them both at once. Kurt nhắm mục tiêu vào Charlie, chuyên gia kỹ thuật công nghệ và cũng là admin của nhóm chat vừa đá mình khỏi chat room. Charlie là một gã mọt công nghệ thực sự khi hắn dùng sao huyệt của mình để tạo ra những trò chơi nhập vai thứ thiệt. Ở khu vực làm việc phía sau tòa nhà là nơi Charlie nghiên cứu các công trình cũng như sáng tạo thêm nhiều phong cách trò chơi nhập vai khác. Tại đây, Kurt tìm ra bản viết tay liên quan đến mối quan hệ giữa hắn và một Visionaries khác, đó chính là nữ nghệ sĩ Fia Ziborowska. Ngoài việc nhờ Fia góp ý cho kịch bản nhập vai, lồng tiếng cho các đoạn thông báo của trò chơi, Charlie còn có một mối tình vụng trộm với cô ta. Họ hẹn gặp nhau tại khu vực căn hầm quân sự cũ ở Fristed Rock vào mỗi buổi chiều. Đây sẽ là manh mối quan trọng để Kurt có thể tiêu diệt cả hai cùng một lúc.
Nhưng khi đến xem căn hầm thì anh nhận ra nó bị Charlie cài một hệ thống khóa đặc biệt đồ sộ, chỉ có 2 người họ biết cách mở. Tuy nhiên, tính tình đỏng đảnh kỳ quái của Fia khiến sắp xếp của Charlie có chỗ sơ hở. Cô ta cứ liên tục quên mật mã khiến Charlie phải để lại một bản ghi nhớ nhắc rằng mật mã chính là các hình vẽ ký hiệu mà Fia sáng tác rải rác khắp căn cứ của cô ta. Kurt lần theo gợi ý này tấn công vào khu sáng tác của nữ nghệ sĩ và tìm ra được mật mã mở cửa. Mở được căn hầm, anh ta tìm ra nơi cặp nam nữ chim chuột là hầm chính của một trạm bơm cũ. Hệ thống bơm vẫn còn hoạt động. Đây sẽ là cái bẫy chết người dành cho cặp đôi thích ăn vụng này. Ngoài ra, Kurt còn tìm ra một bí mật kinh khủng là Charlie đang tìm cách sáng tạo ra AI riêng của anh ta. Với công nghệ hạn chế, Charlie đã đánh liều nhờ tiến sĩ Wenchi cắt một phần não của mình ra làm lỗi cho con AI được đặt tên là 2-bit này. Con AI này được Charlie giao cho quản lý nhiều hệ thống liên quan đến bảo mật và an ninh của đảo Black Reef. Nó cũng chính là quản trò giúp điều hành trò chơi nhập vai của Charlie. Tiến sĩ Wenchi Evans, thiên tài của sự tò mò. Wenji doesn't want to go to the party. Who can blame her? Too bad, Doc. I've got a loop to break. Tiếp theo là nữ tiến sĩ Wenchi, một thiên tài thực thụ. Cô ta là nhà khoa học hàng đầu của nhóm nghiên cứu về Anomaly, sử dụng vòng lặp để đạt tình trạng bất tử, khiến Wenchi có nhiều đột phá trong nghiên cứu của mình và khiến cô ta càng trở nên lợi hại hơn. Wenchi đã nghĩ ra cách để mời hàng chục bản thể của mình từ các dòng thời gian khác nhau về cùng một nơi nhằm tăng hiệu quả của các thí nghiệm. Wenchi cũng phát hiện ra rất nhiều điều qua việc nghiên cứu Anomaly. Quan trọng nhất chính là Residium. Đây là một loại năng lượng xuất phát từ Anomaly, có khả năng tác động vào không thời gian. Các vật thể được bơm Residium có thể tồn tại vượt khỏi vòng lặp, có nghĩa là có thể mang theo chúng qua nhiều vòng lặp sau mà không bị mất. Việc dựng lên vòng lặp cũng được Wenchi thực hiện và bảo vệ nó bằng cách cấy chìa khóa vòng lặp vào nhóm các Visionaries. Nhờ đó, mỗi người mang một mảnh chìa khóa bên trong cơ thể, họ sẽ không đánh rơi, làm mất hay bị cướp khi còn sống. Chính vì vậy, mỗi Visionaries cũng mang trong mình một năng lượng Residium cực lớn. Mỗi người bị hạ sẽ làm vòng lặp bị tổn thương một chút, và khi tất cả cùng bị tiêu diệt thì vòng lặp sẽ sụp đổ. Wenchi cũng tính được rằng vòng lặp sẽ kéo dài ít nhất 13.000 năm và nhận ra rằng sau nhiều vòng lặp có vẻ như tác dụng phụ của nó đã xuất hiện. Những người bên trong vòng lặp dần dần quên mất quá khứ. Wenchi lo sợ rằng đến một ngày nào đó tất cả sẽ quên hết mọi diễn biến của các vòng lặp trước và trí nhớ chỉ gói gọn trong vòng lặp hiện tại. Có 2 người có vẻ không bị ảnh hưởng là Juliana và Kurt. Điều này đã xảy ra thật, nhưng sau khi Kurt mất trí nhớ thì chỉ còn duy nhất Juliana là nhớ mọi thứ từ vòng lặp đầu tiên. Tiêu diệt Wenchi trong khu thí nghiệm của cô ta sẽ rất khó vì phải tiêu diệt hết hàng chục bản thể đang tồn tại. Tuy nhiên, trong lúc lục lọi khu nghiên cứu, Kurt tìm ra tư liệu cho thấy những bản thể này sẽ về lại chỗ của mình vào buổi tối. Mặt khác, Wenchi đang tìm cách mở cửa các khu căn cứ cũ của dự án Operation Horizon bị quân đội bỏ lại ngày xưa. Các tài liệu của quân đội cho thấy họ đã bỏ lại một thứ gì đó rất quan trọng và phong tỏa các cửa vào không cho ai phát hiện ra nó. Từ đây, Kurt nảy ra một kế, anh ta quay lại tìm 2-bit và dụ dỗ nó giúp mình tạo ra một đoạn băng giả giọng Alexis. Nội dung đoạn băng nói rằng hắn ta biết cách mở cửa các căn hầm bí mật của Operation Horizon, nhưng chỉ tiết lộ với điều kiện Wenchi đến dự buổi tiệc của hắn. Kurt dặn 2-bit phát đoạn băng này cho Wenchi nghe. Bản thân 2-bit cũng có khả năng vượt ngoài vòng lặp, nên điều này tự động lặp lại từ vòng lặp kế tiếp, không cần Kurt phải tác động thêm nữa. Harriet Morse, con sâu dậy sớm. Looks like Harriet plays by the protocol's rules. I've got exactly one shot at her. Her morning sermon in Carl's Bay. Visionary tiếp theo là một thủ lĩnh tinh thần được nhiều người tin tưởng, Harriet Morse. Khi thâm nhập vào căn cứ của cô ta tại một nhà chứa máy bay ven biển thì Kurt nhận ra Harriet tuân thủ rất nghiêm ngặt quy trình của mình. Cô ta tự nhốt mình trong một căn phòng sâu bên trong căn cứ với nhiều lớp bảo vệ chặt chẽ. Điểm yếu duy nhất là mỗi sáng sớm cô ta sẽ xuất hiện trước những tín đồ của mình và có bài thuyết giảng ngắn. Chính vì vậy, cách duy nhất để tiêu diệt Harriet là lúc sáng sớm khi cô ta chuẩn bị xuất hiện trước các tín đồ của mình. Người ta nói, chim dậy sớm thì bắt được sâu, còn Harriet lại là con sâu dậy sớm nên đành chịu số phận bị ăn thịt vậy. Igor Sherling, nhà khoa học khó tính. Không giống như Wenchi, Igor nghiên cứu Anomaly theo một hướng khác, thiên về vật lý lượng tử và sóng radio hơn. Do cùng là nhà khoa học,
nên Igor có xu hướng thân thiết với Wenji hơn những người khác, và gã này cực kỳ khó chịu với việc bọn thuộc hạ tái máy làm hỏng các thiết bị của hắn. Kurt thâm nhập vào trại thí nghiệm chính của Igor và biết thêm một chút về quá khứ của mình. Theo như những gì Igor nói, thì chính hắn ta và Kurt là những người đầu tiên hình thành Ion Program. Hắn lo toan mọi thứ để dự án thành hình và vận hành ổn định. Igor cũng khá sốc khi biết Kurt đã phản bội và muốn phá vòng lặp. Hắn ta tin rằng Kurt là người hiểu lý lẽ và có thể thuyết phục được. Mặt khác, trong các bản ghi nhớ tin nhắn chat của Igor cho thấy hắn ta gây sức ép buộc Alexis phải mời mình tham gia bữa tiệc tối. Alexis dù tức giận vẫn phải dịu giọng mời Igor đến dự. Tuy nhiên đến buổi chiều thì Igor nhận ra thí nghiệm liên lạc với tương lai bằng sóng radio thông qua Anomaly của mình thành công. Hắn ta quá vui mừng nên quyết định thôi không đi dự tiệc nữa mà bắt tay xem xét kỹ hơn về thí nghiệm này. Kurt liền nghĩ ra cách đảo ngược điều này. Anh ta lẻn vào khu thí nghiệm trước khi kết quả nghiên cứu trả về và phá hỏng một đài phát sóng của Igor. Đài phát sóng không hoạt động khiến tín hiệu tương lai không thu về được. Igor tưởng rằng thí nghiệm thất bại nên đi đến chỗ Alexis uống rượu giải sầu vào buổi tối. Như vậy, cả ba nhân vật Alexis, Wenji và Igor đã tụ về cùng một chỗ vào buổi tối tiệc tùng. Frank Spicer, gã giang hồ thích pháo hoa. Còn về Frank Spicer, gã này có quá khứ là một tay xã hội đen nhưng đã đổi nghề và hiện tại đang là một ngôi sao ca nhạc kiêm quản lý an ninh tại Black Reef. Gã có một sở thích là đốt pháo hoa vào cuối ngày. Tuy nhiên, Kurt tìm ra một số manh mối cho thấy rằng gã này chỉ biết đốt, còn tạo ra pháo hoa như thế nào thì mù tịt. Frank cũng từng thổ lộ rằng lô pháo hoa thành công đầu tiên của hắn là do Kurt làm, còn hắn làm toàn thất bại. Hiện tại công việc sản xuất pháo hoa được giao cho một gã đàn em của Frank. Nhận ra việc bắn pháo hoa có thể sẽ là một cách hay để loại trừ Frank, Kurt lần theo dấu vết gã thuộc hạ thì biết được Frank giao cho hắn sản xuất pháo và chuyển đến chứa tại container pháo hoa của Frank đặt gần khu căn cứ của Harriet. Mật mã của container sẽ được Frank gửi vào buổi trưa. Tuy nhiên, khi Kurt đến nhà của tên thuộc hạ thì nó đã bị cháy ra tro. Điều này khiến Kurt phải mở một vòng lặp mới và đến nhà vào buổi sáng sớm trước khi hỏa hoạn xảy ra. Tại đây, Kurt phát hiện gã thuộc hạ chạy máy sản xuất pháo hoa một cách cẩu thả khiến nó phát nổ tạo ra hỏa hoạn. Anh ta liền cắt nguồn điện cho máy ngừng chạy để ngăn vụ hỏa hoạn xảy ra. Trở lại vào buổi trưa, Kurt có trong tay mật mã mở container pháo hoa của Frank. Trong container này, Kurt tìm thấy bộ điều khiển bắn pháo hoa. Anh tiện tay đấu chéo dây cho nó. Đây sẽ là cái bẫy chết người và Frank sẽ tự hủy trong buổi bắn pháo hoa tối hôm đó mà không cần Kurt phải ra tay. Juliana Blake, sự thật ẩn giấu. Người cuối cùng là Juliana Blake và cũng là kẻ khó chịu nhất. Cô ta luôn dùng điện đài để nói chuyện và khiêu khích Kurt. Tuy nhiên Kurt không thể tìm ra nơi trú ẩn của cô ta. Không có ở nơi làm việc, không có ở nhà. Juliana chỉ xuất hiện khi Kurt sơ hở bị lộ và bị báo động. Lúc đó cô ta sẽ phong tỏa lối trở về hầm của Kurt và xuất hiện để truy sát anh. Khi Kurt hỏi thẳng vị trí của Juliana, cô ta trả lời rằng mình ở một nơi anh thấy cả ngày nhưng không nghĩ tới. Đó chính là vòng tròn đồ sộ ở giữa đảo, cũng chính là nơi vận hành vòng lặp. Không hề có một cách nào để trèo lên đó được, nên việc tiếp cận đối thủ này gần như bất khả thi. Kurt đành quay sang tìm những dữ liệu của Operation Horizon, hy vọng tìm được cách. Dựa theo các ghi chép của Wenji, Kurt tìm được cách mở lần lượt các căn hầm của quân đội để lại. Từ những manh mối còn sót lại trong đó, Kurt tìm ra một phần quá khứ của mình. Theo đó, Kurt vốn làm việc cho Operation Horizon và lái một chiếc tên lửa thử nghiệm. Hiện tượng Anomaly trên đảo khiến các nhân viên quân sự tham gia dự án dần rơi vào rối loạn tâm thần. Có người thấy bản thể của chính mình như được mang từ một dòng thời gian khác về đây. Có người bị lo lắng bồn chồn nhìn thấy ảo ảnh. Cho đến một ngày, bỗng dưng Anomaly biến mất. Dự án Operation Horizon không còn cái để nghiên cứu nữa nên đành rút khỏi đảo. Chỉ huy ra lệnh niêm phong chặt tất cả các khu vực nghiên cứu để không ai có thể tiếp cận những thứ họ bỏ lại trên đảo không mang đi được. Kurt lúc đó đã mất tích trong một lần thử nghiệm, còn vợ anh là Layla đang mang thai được chuyển về đất liền. Tên đầy đủ của vợ anh là Layla Blake. Blake. Kurt giật mình nhớ lại cái tên Juliana Blake, cô gái trẻ có cùng họ với vợ anh. Đến đây thì Deadloop có một pha bẻ lái đến khó ngờ. Juliana Blake, kẻ thù lớn nhất của Kurt trên đảo Black Reef, lại chính là con gái anh. Đó chính là đứa con được sinh ra trên đất liền và cô ta đã quay trở lại dự án Ion Program để gặp Kurt. Juliana thừa nhận mình chính là con gái của Kurt và nói rằng anh từng thoát khỏi vòng lặp từ năm 1950, có thể ám chỉ Operation Horizon.
nhưng sau đó quyết định trở lại. Cả hai đều biết nhau và cùng làm việc cho Eon Program, nhưng Kurt ngày càng trở nên tàn bạo với Juliana, thậm chí trở mặt giết cô. Chính vì vậy, cô ta đã trả đũa bằng cách liên tục săn tìm và giết Kurt, tạo thành một cặp đối thủ săn lẫn nhau qua từng vòng lặp. Tuy nhiên, Juliana cũng thừa nhận cô không biết lý do Kurt muốn phá vòng lặp vì anh ta vốn rất thích và rất hợp với nó. Với việc chỉ còn lại hai người có khả năng nhớ những sự kiện của những vòng lặp trước, cả hai trở thành chúa tể của Black Rift. Họ có thể săn các Visionaries khác bằng nhiều cách để mua vui, làm mọi thứ họ thích vì chỉ cần qua ngày, mọi thứ sẽ hồi lại như cũ. Juliana cũng nói rằng Kurt là Visionary thứ 9, vì vậy muốn thực sự phá vòng lặp thì bản thân Kurt cũng phải chết. Mặt khác, cô ta cũng cho rằng nếu giết hết các Visionaries thì vòng lặp sẽ mất, nhưng có thể họ cũng sẽ chết theo vòng lặp mà không còn được thấy cái kết cuối cùng sau khi vòng lặp biến mất. Tuy nhiên Kurt vẫn nhất quyết muốn thử một lần. Kurt tìm đủ 3 từ khóa mật khẩu để mở cánh cửa cuối cùng chứa bí mật mà quân đội bỏ lại. Anh cũng gặp nhiều bản thể khác nhau từ các dòng thời gian khác của mình. Họ mang nhiều thay đổi khó hiểu, như một người mang bộ dạng thời trẻ của anh, một người mang dáng vẻ của kẻ bất cần đời khi cạo trọc xăm trổ đầy người. Họ đều gợi ý rằng anh thật sự muốn ở lại vòng lặp này chứ không phải phá nó. Bí mật cuối cùng phía sau cánh cửa chính là con tàu tên lửa mà Kurt đã lái năm xưa. Nó cũng chính là mảnh ghép cuối cùng cho kế hoạch phá vòng lặp của Kurt. Nuôi quân 3 năm dùng trong 1 giờ. Sau nhiều vất vả tìm hiểu và sắp xếp, Kurt đã có một quy trình hoàn thiện cho một ngày tiêu diệt đủ 8 Visionary trong danh sách. Buổi sáng, anh đến căn cứ của Harriet, tiêu diệt cô ta và tiến hành phá thiết bị bắn pháo hoa của Frank ở container gần đó. Buổi trưa, Kurt lẻn vào phá trạm phát sóng của Igor, làm thí nghiệm của hắn ta thất bại. Buổi chiều, cặp đôi Charlie và Fia bị Kurt khởi động hệ thống bơm nước đưa nước ngập chỗ hẹn hò, khiến họ chết đuối. Buổi tối, Frank bị tai nạn pháo hoa chết trong khi Kurt phá tan bữa tiệc tiêu diệt cùng lúc 3 người là Igor, Wenji và Alexis. Xong việc, Kurt quay vào căn phòng bí mật, ngồi vào chiếc tên lửa và lái nó tông thẳng một kiến trúc khổng lồ ở giữa đảo. Kurt trèo ra ngoài và được Juliana mời vào căn phòng trung tâm của kiến trúc. Tại đây, tất cả các vũ khí và cả slab của Kurt đều bị tháo ra. Juliana mời Kurt ngồi vào một bàn ghế ở giữa căn phòng để trò chuyện. They're museum pieces, part of history, worth preserving, like Black Reef. Trên bàn là một cái hộp gỗ với 2 khẩu súng cổ loại được sử dụng trong các cuộc thách đấu súng sinh tử của giới quý tộc thời xưa. Juliana cố thuyết phục Kurt suy nghĩ lại vì bản thân vòng lặp rất hấp dẫn, là nơi họ có thể làm rất nhiều thứ mà họ muốn. Kurt thì vẫn muốn quay trở lại thế giới thực, nơi mọi thứ sẽ không có kiểu hư làm lại như trong vòng lặp giả này nữa. Tại đây, game sẽ chia làm 3 kết thúc tùy theo sự lựa chọn của người chơi trong vai trò Kurt Van. Ending 1: phá vòng lặp và rời đi. Kurt và Juliana cầm súng của mình lên, họ chĩa súng vào đầu nhau nhưng Kurt bóp cò trước giết chết Juliana. Thời điểm nửa đêm sắp đến, anh ta liền gieo mình xuống khoảng không bên dưới để giết nốt người nắm giữ chiếc chìa khóa cuối cùng là chính mình. Kurt tỉnh lại trên bãi biển với Juliana đứng chờ sẵn, trên tay cầm một khẩu súng. Cô ta rất tức giận nhưng không nỡ bóp cò. Juliana quay lưng và biến mất vào khoảng không, bỏ lại Kurt ngồi thẫn thờ một mình. Mục đích đã đạt được, nhưng trong anh giờ là cảm giác trống rỗng giữa mênh mông đất trời. Ending 2: ở lại với một đối thủ truyền kiếp. Kurt và Juliana cầm khẩu súng của mình lên, họ chĩa súng vào đầu nhau nhưng Kurt bóp cò trước giết chết Juliana. Thời điểm nửa đêm sắp đến, anh ta bình tĩnh đứng chờ ngày qua. Vòng lặp lại tiếp diễn như cũ và Juliana vì tức giận do bị giết trong căn phòng đó nên tiếp tục săn đuổi Kurt để báo thù ở các vòng lặp tiếp theo cho đến vĩnh hằng. Ending 3: ở lại với một đồng hành thú vị. Kurt và Juliana cầm khẩu súng của mình lên, họ chĩa súng vào đầu nhau nhưng cả hai đứng một lúc mà không ai bóp cò. Hai người cùng buông súng và bật cười. Juliana thú nhận rằng cô bị dọa hết hồn vì tưởng Kurt làm thật. For a second, you almost had me. Thời điểm nửa đêm trôi qua, Kurt tỉnh lại ở bãi biển với Juliana chờ sẵn. Cô mang một bản đồ tới và họ bắt đầu bàn chuyện sẽ chơi trò gì trong hôm nay. Kurt đưa ra ý tưởng nhét Alexis vào máy xay thịt. Juliana thì rủ nhậu vào buổi tối. Họ là hai bố con và giờ là một cặp rong chơi giữa các vòng lặp cho đến vĩnh hằng. Ý nghĩa của vòng lặp và quan niệm thế giới ảo của một tôi. Deathloop là một sự ẩn dụ mượn câu chuyện của Kurt để đưa ra vấn đề về sự lựa chọn giữa thực và ảo. Vòng lặp trên đảo Black Reef giống như một thế giới của video game và Juliana cũng giống như một người bạn cùng chơi. Tất cả đều có làm xuyên suốt câu chuyện chỉ là để tắt bỏ cái thế giới ảo của vòng lặp và trở về với thực tại. Tuy nhiên, cách khai thác và ý nghĩa mà Deathloop nêu ra lại khác so với những tác phẩm cùng chủ đề. Nếu các tác phẩm khác ca ngợi việc thoát ảo về thực thì Deathloop cho thấy một cách nhìn khác.
God chọn quay về thế giới thực và nhận ra một sự trống rỗng. Anh rơi vào một thế giới hoàn toàn lạ lẫm và đầy hoài nghi sau từng ấy năm sống trong vòng lặp ảo. Đứa con gái mà anh biết cũng đã bỏ đi và không bao giờ tha thứ cho anh. Ngược lại, nếu chọn ở trong vòng lặp cùng Juliana, God sẽ có tất cả những gì mình muốn, một cuộc sống vĩnh hằng, muốn làm gì cũng được, kể cả giết người, vì chẳng ai thực sự chết. Họ sẽ trở lại vào hôm sau như nhân vật hồi sinh trong game. Juliana có thể là đối thủ, có thể là đồng minh cũng được. Đó sẽ là một cuộc vui bất tận với những thứ mình yêu quý. Deathloop đưa ra một thông điệp cuối cùng, đó là nếu chọn bỏ thế giới ảo, bạn có đủ dũng khí để quên đi những gì mình từng có trong thế giới ảo. Thích nghi lại với thế giới thật đầy rủi ro, khó khăn, không thể quay lại nếu làm hỏng việc là một thử thách rất lớn. Liệu bạn có dám lựa chọn một sự thật tàn khốc thay cho một giấc mơ đẹp trong thế giới ảo? Cả hai lựa chọn đều có cái giá của nó. Thoạt nhìn tưởng như Deathloop ủng hộ chọn thế giới ảo, nhưng thông điệp thực sự chính là sức nặng của sự lựa chọn. Cái nào cũng có cái giá riêng của nó. Ở lại thế giới ảo, bạn sẽ biến mất vĩnh viễn khỏi thế giới thực. Chọn thế giới thực thì phải đối mặt với sự tàn khốc của nó. Trên đời không có cái bánh nào miễn phí. Mọi sự lựa chọn đều có cái giá phía sau, kể cả chọn được sung sướng. Và điều cuối cùng, cái kết trở lại vòng lặp của God thực ra là một vòng lặp lớn. God sẽ vui vẻ cho đến khi anh ta bị mất trí nhớ và lại tìm cách phá vòng lặp một lần nữa. Mọi thứ sẽ diễn biến lại từ đầu, giống như bạn cố bỏ game rồi sau đó buồn chán lại chơi tiếp game khác vậy. Đó là những suy nghĩ của Mọt sau khi kết thúc tựa game Deathloop vòng lặp chết chóc. Anh em thấy sao về tựa game này? Liệu nếu phải lựa chọn giữa thực tế và thế giới ảo, bạn sẽ chọn gì? Hãy để lại suy nghĩ của mình bên dưới và Mọt sẽ ghi bình luận có tầm nhất lên đầu đó. Còn bây giờ thì đừng quên cho Mọt một like và hẹn gặp các bạn ở những video tiếp theo.